Chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây sẽ là những thông tin nổi bật trong tuần. Giá heo hơi trong tuần tăng giảm thất thường. Theo ghi nhận từ phía thị trường, giá heo hơi trong tuần tăng giảm không đồng nhất, có lúc tăng cao nhất mức 3.000 đồng trên kg. Cụ thể ngày 9 tháng 8, giá heo hơi tại tỉnh Tuyên Quang tăng 3.000 đồng trên kg, đạt 63.000 đồng trên kg. Hai tỉnh Thái Nguyên và Thái Bình cùng tăng 3.000 đồng trên kg, lên mức 64.000 đồng trên kg. Nhưng giá heo lại đảo chiều giảm vào dịp cuối tuần. Mức giảm cao nhất được ghi nhận tại miền Bắc là 2.000 đồng trên kg. Cụ thể, ngày 11 tháng 8, giá heo hơi tại Thái Nguyên ghi nhận mức giá 62.000 đồng trên kg, sau khi giảm 2.000 đồng trên kg. Các địa phương còn lại tăng giảm không đồng nhất. Tuy nhiên, giá heo hơi vẫn ở mức cao 58 đến 64.000 đồng trên kg. Đồng thời, nhiều công ty cám tiếp tục có động thái giảm giá lần thứ tư trong tháng 8 này, nên người chăn nuôi vẫn có lãi tốt. Tuy nhiên, tình hình dịch tả lợn châu Phi vẫn diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương trên cả nước như Bắc Kạn, Đắk Nông. Do đó, bà con chăn nuôi cần chủ động và tích cực vệ sinh phòng bệnh để hạn chế tối đa dịch bệnh trên đàn lợn, đảm bảo hiệu quả kinh tế. Hội nghị chăn nuôi thú y toàn quốc 2023 AVS 2023 điểm hẹn đa giá trị cho ngành chăn nuôi. AVS 2023 được tổ chức từ ngày 5 đến mùng 7 tháng 10 năm 2023 tại Học viện Nông nghiệp Việt Nam, thị trấn Châu Quỳ, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội. AVS 2023 có chủ đề Chăn nuôi tuần hoàn trong kỷ nguyên số. Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Trần Anh Đào, Phó ban tổ chức, AVS là hội nghị được tổ chức 2 năm một lần nhằm tạo ra diễn đàn để các nhà khoa học, nhà quản lý, nhà chăn nuôi, các hiệp hội, các doanh nghiệp, trang trại thuộc lĩnh vực chăn nuôi, thú y gặp gỡ, trao đổi các kết quả nghiên cứu và thành tựu khoa học công nghệ, giới thiệu, trưng bày những thành tựu của ngành chăn nuôi thú y, nâng tầm thương hiệu, thảo luận, định hướng cho sự phát triển ngành chăn nuôi và thú y. Trong bối cảnh hội nhập quốc tế, cũng như quảng bá tuyển sinh cho học viện, AVS được bảo trợ bởi Hội nghị chăn nuôi Việt Nam và Hội nghị thú y Việt Nam. Theo ban tổ chức AVS 2023 được thành lập, dưới đó là các ban điều hành, ban sự kiện, ban chuyên môn, ban truyền thông, ban tài chính, đã và đang nỗ lực hết mình để AVS được tổ chức diễn ra chuyên nghiệp, thành công nhất. Điểm nhấn của AVS 2023 là có nhiều không gian đặc sắc như 1. Không gian công nghệ, trưng bày các sản phẩm công nghệ 4.0 và công nghệ tuần hoàn trong nông nghiệp. 2. Không gian sản phẩm chăn nuôi thú y, các sản phẩm chăn nuôi, thức ăn chăn nuôi, thuốc thú y và thiết bị, sản phẩm chăn nuôi. 3. Không gian nghệ thuật do sinh viên Học viện Nông nghiệp trình bày. 4. Màn trình diễn xếp hình độc đáo bằng flycam trên bầu trời trong đêm gala dinner. Ngoài ra, các báo cáo tại AVS sẽ được trình bày bởi các chuyên gia đầu ngành về chăn nuôi tuần hoàn và 4.0. Các diễn giả là những người có chuyên môn sâu về lĩnh vực, có kỹ năng thuyết trình và tầm nhìn quốc tế. Cũng theo ban tổ chức, Học viện Nông nghiệp Việt Nam sẽ tổ chức sự kiện AVS 2023 với quy mô lớn, hoành tráng, chuyên nghiệp để tạo nên màu sắc cờ áo cho ngành chăn nuôi thú y. Vì vậy, học viện mong muốn nhận được sự hỗ trợ, đồng hành về vật chất, tinh thần về mọi mặt của các doanh nghiệp để công tác tổ chức được chu đáo, chuyên nghiệp và an toàn nhất. Giá heo hơi phục hồi, cổ phiếu doanh nghiệp chăn nuôi bứt phá ấn tượng, doanh nghiệp chăn nuôi có lãi. Việc giá heo hơi trong nước có dấu hiệu khởi sắc trở lại đã giúp nhóm cổ phiếu doanh nghiệp chăn nuôi trên sàn chứng khoán bứt phá mạnh. Đặc biệt, có cổ phiếu đã tăng 86% chỉ trong vòng 4 tháng trở lại đây. Kể từ cuối tuần trước, giá heo hơi trên toàn quốc đã có dấu hiệu khởi sắc trở lại sau chuỗi ngày giảm giá kéo dài suốt từ nửa cuối tháng 7. Nguyên nhân chủ yếu là do tình trạng mưa lũ phức tạp tại miền Bắc và khu vực Tây Nguyên khiến nguồn cung heo ra thị trường bị gián đoạn cục bộ. Đồng thời, việc Thủ tướng Chính phủ yêu cầu triệt để ngăn chặn, xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán, vận chuyển trái phép heo qua biên giới vào Việt Nam kể từ đầu tháng 8 đã giúp giảm dần áp lực nguồn cung. Tình hình mưa lũ lịch sử tại Trung Quốc cũng đang tác động tiêu cực đến hoạt động chăn nuôi của nước này. Theo hãng thức ăn chăn nuôi Anova Feed, dự báo quy mô đàn heo tại Trung Quốc sẽ bị thu hẹp sau đợt mưa lũ, gây ra tình trạng thiếu hụt nguồn cung, tạo điều kiện thúc đẩy giá trị heo tại nước này tăng lên. Giá heo hơi đã đồng loạt tăng tại nhiều địa phương trên cả nước, đặc biệt là tại khu vực miền Bắc, với mức tăng lên tới 3.000 đồng trên kg, lên 64.000 đồng trên kg. So với mức đáy hồi tháng 3 năm 2023, giá heo hơi hiện nay đã tăng được gần 40%. Trước các thông tin tích cực trên thị trường chứng khoán, nhóm cổ phiếu doanh nghiệp chăn nuôi heo như DBC, HAG, BAF, MML và PSL cũng đã bứt phá khá mạnh so với mặt bằng chung của thị trường trong ngày 8 tháng 8, tăng từ 2% đến 7%.
Theo đà tăng của giá heo hơi từ hồi tháng 4 năm 2023 đến nay, thị giá cổ phiếu của các doanh nghiệp chăn nuôi heo cũng đã phục hồi ấn tượng chỉ sau vài tháng. Trong đó, cổ phiếu Dabaco tăng mạnh nhất với mức tăng gần 86% chỉ trong 4 tháng qua. Với mức giá heo hơi hiện tại, các doanh nghiệp chăn nuôi niêm yết bắt đầu có lãi mỏng trở lại. Trong đó, dữ liệu cho thấy nhờ tự chủ được thức ăn nên giá vốn chăn nuôi của tập đoàn Hoàng Anh Gia Lai và công ty cổ phần nông nghiệp BAF Việt Nam ở mức 42 đến 45.000 đồng trên kg. Đối với tập đoàn Dabaco, theo chia sẻ của lãnh đạo tập đoàn này, hồi đầu năm thì giá vốn ở mức 55.000 đồng trên 1 kg heo. Thực hiện phúc lợi động vật, hướng phát triển chăn nuôi bền vững chất lượng. Phúc lợi động vật là việc đối xử nhân đạo để vật nuôi có trạng thái tốt nhất về mặt thể chất, tinh thần. Đối với nhiều quốc gia, đây là vấn đề không mới, nhưng tại Việt Nam, mặc dù đã được quy định trong luật chăn nuôi, song vẫn chưa được phổ biến rộng rãi. Nhằm phát triển chăn nuôi bền vững, tạo ra sản phẩm có chất lượng cao và hướng tới xuất khẩu, Bắc Giang là một trong những địa phương đi đầu triển khai thực hiện phúc lợi động vật. Xuất phát từ những đòi hỏi thực tế cũng như hiện thực hóa các quy định của luật chăn nuôi, mới đây, công ty cổ phần dinh dưỡng Hải Thịnh đã bắt đầu thực hiện phúc lợi động vật trên đàn lợn và gà đẻ trứng. Đơn vị đăng ký thực hiện phúc lợi động vật đối với một số trại gà đẻ trứng và lợn theo quy định của tổ chức đối xử nhân đạo với động vật trang trại. Các chuyên gia của tổ chức này đã đến tư vấn về hồ sơ, khảo sát trang trại và hướng dẫn các bước thực hiện. Công ty bước đầu áp dụng đối với 5.000 con gà đẻ trứng. Theo quy trình mới, gà mẹ không được nhốt trong lồng chật hẹp, thay vào đó phải có không gian rộng rãi, thoáng mát, được bố trí sào đậu, ổ đẻ và các cơ sở vật chất khác theo tiêu chuẩn của tổ chức HFAC để gà thể hiện tập tính, hành vi tự nhiên của loài. Ngoài ra, doanh nghiệp hạn chế tiêm các chất kháng sinh, ưu tiên sử dụng chế phẩm sinh học trong phòng chống dịch bệnh. Tương tự, đối với đàn lợn, công ty Hải Thịnh đang sắp xếp bố trí lại chuồng trại, vật tư nhằm bảo đảm cơ sở vật chất, không gian phù hợp cho gần 1.000 lợn nái theo tiêu chuẩn phúc lợi động vật. Nếu trước đây, bình quân mỗi con lợn chỉ được nuôi nhốt trong phạm vi 0,5 đến 1 mét thì nay được bố trí diện tích gấp đôi. Về chế độ chăn nuôi cũng như phòng chống dịch phải đảm bảo lợn không bị đói khát, có môi trường thích hợp, thoải mái vận động và không bị đối xử, đánh đập dẫn đến sợ hãi hay các căng thẳng khác. Quá trình vận chuyển, giết mổ lợn được giám sát chặt chẽ, trong đó bảo đảm vật nuôi được ăn uống, nghỉ ngơi đầy đủ, được gây tê trước khi giết thịt và không để vật nuôi chứng kiến đồng loại bị giết mổ. Trung Quốc dự trữ khối lượng khổng lồ thịt lợn. Cứ 2 con lợn trên thế giới thì một con vào bụng người Trung Quốc. Bắc Kinh giấu kho dự trữ thịt khổng lồ ở đâu? Theo Thời báo Hoàn Cầu, Trung Quốc tiêu thụ 700 triệu con lợn mỗi năm, chiếm một nửa tổng lượng tiêu thụ của toàn thế giới. Thậm chí có câu ví von rằng cứ 2 con lợn trên thế giới thì một con sẽ vào bụng người Trung Quốc. Lợn và thịt lợn vốn có ý nghĩa quan trọng ở Trung Quốc trong hàng ngàn năm qua, là biểu tượng của sự sinh sôi và thịnh vượng. Loài vật này từ lâu thường được nhắc đến trong văn học, âm nhạc và nghệ thuật Trung Quốc. Lợn là một trong 12 con giáp của Trung Quốc và ký tự mang nghĩa nhà trong tiếng Trung, cũng là hình tượng một con lợn dưới mái nhà. Theo luật quản lý thịt dự trữ Trung Quốc, thịt lợn dự trữ bao gồm cả lợn sống và thịt lợn đông lạnh. Hồi năm 2018, chính quyền tỉnh Vân Nam tiết lộ với The New York Times rằng địa phương này đã dự trữ 132.000 con lợn, 400 tấn thịt lợn đông lạnh và 3.000 tấn giam bông. Trung Quốc hiện duy trì hơn chục kho dự trữ thịt lợn đông lạnh rộng lớn, hiện đại khắp trên cả nước. Tại kho dự trữ thịt đông lạnh của tập đoàn thực phẩm La Ngưu Sơn ở tỉnh Hải Nam, có những kệ hàng cao chạm trần 21 m, tương đương với tòa nhà 7 tầng, được dùng để chứa những thùng thịt lợn đông lạnh. Âm 18 độ C là nhiệt độ tiêu chuẩn quốc gia đối với kho dự trữ thịt đông lạnh. Nhiệt độ chỉ có thể thấp hơn, không thể cao hơn và cần duy trì mức nhiệt độ này trong vòng 24 giờ. Nhiệt độ của kho hoàn toàn là quản lý tự động. Một quản lý kho nối với Shanghai Observer. Nhà kho này lưu trữ nhiều loại thịt lợn khác nhau như thịt nạc vai, thịt mông, thịt ba chỉ, sườn trong các thùng các tông và có thể kiểm tra nguồn gốc và ngày sản xuất bằng cách quét mã QR trên mỗi thùng. Đặc biệt, thịt lợn nhập kho phải trải qua hàng loạt quy trình kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm vô cùng nghiêm ngặt. Theo quy định của Trung Quốc, một lô thịt sẽ được bảo quản trong kho lạnh khoảng 3 tháng, sau đó sẽ được tung ra thị trường và một lô thịt mới sẽ được nhập mới vào kho. Ông Lý Dũng khẳng định chất lượng thịt đông lạnh không hề kém cạnh thịt lợn tươi, thậm chí có phần nhỉnh hơn nhờ hương vị được bảo quản triệt để cũng như đảm bảo yêu cầu an toàn thực phẩm. Tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!